Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta học tiếp phần 2D Toolpath công cụ khoan. Công cụ khoan nó có ký hiệu như vậy. Hôm nay chúng tôi sẽ có test trên một cái phần bài mẫu của một sản phẩm. Chúng ta sẽ khoan các cái lỗ như vậy. Lỗ này là 10 ly rưỡi ha, của một cái nóc tủ. Đầu tiên chúng ta cũng chọn hết toàn bộ những cái lỗ cần khoan. Chúng ta phải xác định được cái đường kính của chúng ta cần khoan là bao nhiêu và phải để phù hợp với mũi. Nếu chúng ta khoan một lần á, ví dụ lỗ 10 mà chúng ta có mũi 10 thì chúng khoan một lần thì gắn mũi 10 vào nha. Còn nếu mà chúng ta không có mũi 10 hoặc là thì chúng ta sẽ sử dụng bằng cách cắt gọt. Bằng cách là chúng ta sẽ cắt trên thanh công cụ Profile Grid Profile Toolpath, là cái công cụ chữ T này ngoài bìa đó. Thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn phần khoan lỗ. Ở phần khoan thì các bạn có thể xác định cái độ dày của sản phẩm. Ví dụ độ dày của sản phẩm là 20, chúng ta khoan xuyên qua bên kia thì chúng ta sẽ lấy là 20.5. Chúng ta nên nhớ là lót vật liệu ở dưới mặt bàn của máy CNC. Còn nếu chúng ta không khoan thủng qua bên kia thì chúng ta sẽ độ dày của vật liệu là 20. Ví dụ chúng ta khoan 15 thì nó cũng không có lủng nha. Chúng ta mở công cụ lên. Rồi chúng ta chọn cái độ sâu. Ở đây tôi sẽ chọn độ sâu là 15. Độ an toàn của Z là 20. 15 lỗ 10, tôi có mũi 10. Ok. Độ sâu xuống tôi để 1 thôi, cho nó xuống từ từ thôi. Nhưng mà thực tế nó cũng khá nhanh. Cho 1 là vừa nha. Chúng ta sẽ đặt vật liệu dày 20. Ok. Rồi chúng ta sẽ khoan. Đó. Khi mà mũi khoan thì cái phần máy nó sẽ từ điểm giữa của khi mà bắt đầu khoan á, chúng ta sẽ coi. Đó. Khi phần khoan thì cái mũi bắt đầu nằm đây nè. Đó, mũi nằm đây. Đó, thấy cái mũi tượng trưng chưa? Đó, mũi nằm đây, bắt đầu nó mới di chuyển ra cái lỗ khoan và nó khoan luôn một lần. Ta để ý nè. Đó, nó khoan 10 là nó nhấc cái mũi thẳng lên. Rồi. Rồi nó chuyển sang bên đây. Nó chuyển qua lỗ này, nó tiếp tục. Đó, nó khoan sâu 10 thôi nha, 15 thôi nha. Rồi. Phần khoan thì nó cũng khá là đơn giản. Chứ chúng ta lập trình thì chúng ta quan trọng là vấn đề mà chúng ta vẽ cho chính xác thôi, căn phần kích thước thôi, chứ còn phần khoan thì nó khá là dễ. Chúng ta khoan mũi nào thì chúng ta đặt vật liệu mũi đó nha, đặt cho mũi đó. Ví dụ như chúng ta trong phần công cụ chúng ta không có mũi 10 thì chúng ta vào edit,
hay là không có mũi 11 hay 14 hay mười mấy đấy, chúng ta vào phần edit như ở những cái bài trước tôi đã hướng dẫn rồi đó. Hoặc chúng ta sẽ copy ra rồi chúng ta sửa thành cái mũi đó. Chúng ta luôn luôn nhớ là cái đường kính mũi là nó phải bằng cái mũi bên ngoài khi chúng ta gắn trên máy. Phần khoan này thì chúng ta cũng không cần sử dụng mũi là phải là mũi khoan, mà chúng ta chỉ cần mũi phay rotor thẳng cũng được. Nếu có mũi xoắn thì càng tốt, nó mũi xoắn thì cái lượng phát phôi nó nhanh hơn, còn mũi thẳng thì chúng ta phải khoan chậm đi một chút, tại vì cái lượng phát phôi của nó dễ bị cháy. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn, hẹn các bạn ở bài sau. Cảm ơn các bạn theo dõi, hẹn gặp lại.